Hello, xin chào tất cả các bạn. Cảm ơn các bạn đã đăng ký kênh và quay trở lại với kênh channel của mình. Các bạn đừng quên like và share kênh nếu bạn thấy video này hay hữu ích. Đặc biệt các bạn hãy đăng ký kênh và bấm vào cái chuông bên cạnh cái nút đăng ký để các bạn theo dõi những video tiếp theo của mình. Đặc biệt trong quá trình xem video các bạn click vào các quảng cáo để ủng hộ giúp mình nha các bạn. Ok, thì hôm nay chúng ta sẽ đồng hành với nhau về một cái thủ thuật rất đơn giản trong AutoCAD. Mình ví dụ khi các bạn có một cái file test như thế này thì hiện tại mình đã có hai cái test, một cái là test và một cái là test như thế này ở trong cái model thì các bạn đều thấy như thế này. Tuy nhiên khi các bạn zoom lên in Ctrl V, khi các bạn in thì nó bị lỗi như thế này, có nghĩa là nó bị mất cái nền của cái test đi. Vậy thì làm cách nào để các bạn có thể khắc phục được vấn đề này? Ok, rất đơn giản. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một cái thủ thuật để các bạn xử lý vấn đề này. Ok, chúng ta bắt tay. Đầu tiên các bạn đánh cho mình cái lệnh là test field, enter. Sau đó các bạn thấy ở đây nó có cái biến, thì thay vì cái biến 0 thì các bạn nhập cho mình biến là 1. Sau đó các bạn enter và làm mới lại. Ok, bây giờ thì chúng ta thử kết quả như thế nào. Các bạn thấy không? Như vậy là mình đã vừa hướng dẫn xong cho các bạn cái cách khắc phục cái lỗi bị mất cái nền trong cái test khi mà các bạn in AutoCAD. Thì cái này nó thường xảy ra khi nào? Thì ví dụ như khi các bạn nhận một cái file từ một cái đơn vị nào đó, tuy nhiên người ta không có muốn để cho chúng ta hoàn thiện cái file thì người ta sẽ làm cho nó mất cái nền đi, hoặc là cũng vì một cái mục đích nào đó của người ta mà người ta làm mất cái nền đi. Tuy nhiên thì khi chúng ta sử dụng chúng ta thấy rất là khó chịu. Do đó để xử lý vấn đề đó, các bạn chỉ cần nhập cái lệnh test field và các bạn nhập cho mình cái biến là 1, thì như vậy là mình sẽ xử lý được cái vấn đề mà nó bị mất cái nền. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Các bạn hãy nhớ đăng ký kênh để xem những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong video mới nhất. Đặc biệt nếu các bạn có nhu cầu gì, các bạn có thể comment dưới mỗi video, mình sẽ cố gắng thực hiện trong thời gian sớm nhất có thể. Cảm ơn các bạn.